không dám chạy qua. Người ta biết nhanh thật nhở? Người ta tua đấy. Thì nó muốn tua thì nhá. Bố vẫn không thích tua. Cái này mình làm, cái này là mình hướng dẫn đấy. Cái này mình hướng dẫn cho mọi người vẽ cho nó dễ. Thì mình phải vẽ chậm thôi. Thấy chỗ này làm thú vị không? Dạ. Ủa thiết kế chỗ này làm thích mà. Một bên thì có hai cái, một bên thì có một cái ấy bố. Đâu, rồi nó sẽ hai cái hết mà. Một cái bố phải đẹp quá. Vẽ to này thú vị hơn nhỉ? Dạ. Vẽ to này thích hơn là vẽ bé như vừa nãy đúng không? Có phải cái này bố dạy những bạn bé nhỏ không? Ừ. Bố ơi, bây giờ bố thấy video nào mà để đẹp thì bố cứ xem đi nhá. Nếu mà bố thấy người ta được tăng giá lên thì ý này mình là người thiện nên bố là người điều thiện với cả thế nào mẹ nó đã nói hết cho bố nghe cái đấy rồi đấy. Thế thì mình cũng được ấy đấy. Thế mới là con của Phật.